À, tao biết mày như thế nào rồi. Mày nói những lời mà mày không thèm chăm sóc con của tao ấy. Mày có ý tưởng xấu cái gì mà, hay là mày giấu con của tao đi? Nói ngay! Con nói ạ, bây giờ hai mẹ con mình cũng đến đây thì mẹ sẽ đi mua một đôi dép cho con là nhá. Hai mẹ con mình mãi đi nhá. Đây con thử đôi này xem có vừa không? Xem có vừa không? Hình như nó hơi bé hay sao con nhỉ? Nhỉ? Nó hơi bé. Đây. Không có đâu con ạ. Hay là hai mẹ con mình đi chỗ khác tìm nhé. Đi. Đây là cỡ 24. Vẫn không đủ con đeo con ạ. Đây, đi ở dưới này. Đây là cỡ 27. Đây con thử xem là có vừa không con. Nhỉ, đôi này vừa rồi đấy nhỉ. Cũng vừa chân của con đấy nhỉ. Hay là mẹ mua đôi này cho con nhé. Vâng. Đấy. Nào, đi xem giá bao nhiêu này. Đi. Đi đeo đánh giá đâu luôn à. Cái này rất đàng hoàng cái lọc đều mua. Ba ơi, đôi dép là bao nhiêu tiền đấy? 37.000 cháu ơi. 37.000 à? Em không cho. Đây cháu gửi tiền. 6. Mẹ ơi, bây giờ mình phải làm sao bây giờ? Bây giờ anh Vân cũng đã về rồi. Con chỉ sợ anh Vân biết rằng cô vợ trước của anh Vân về đón cái con của nó đi ấy. Mẹ con mình đuổi nó ra khỏi nhà. Con sợ anh ấy biết anh ấy chửi mẹ con mình thôi. Bây giờ con sợ anh Vân chửi thôi, con sợ lắm. Thì bây giờ mẹ con mình đã đuổi nó đi rồi, mẹ con nó đi rồi thì không cho thằng Vân biết rằng là mẹ nó về đón đâu. Cứ kệ nó xem nào, nó quan tâm con như nào nó đi tìm kệ, miễn là mình biết nó đi theo mẹ nó là được. Đấy. Bây giờ anh Vân đi tìm
đứa con ngoan kia thì con không sợ, con chỉ sợ là anh Vân biết rằng mẹ con mình đuổi cả hai mẹ con đấy ra khỏi nhà thì sợ anh Vân chửi mẹ con mình thôi. Mẹ đã không thích rồi thì mẹ chả đuổi gì à? Kệ nó, kệ cho nó đi tìm. Bây giờ nó đi tận đâu rồi ai biết đấy, đâu đố tìm được. Bây giờ con chỉ sợ anh Vân biết được rằng mẹ con mình đuổi hai mẹ con kia ra khỏi nhà thì con chỉ sợ anh ấy đi báo công an thì anh ấy lại đón hai mẹ con kia về ở trong cái nhà này thì con không biết phải làm sao nữa đâu mẹ ơi. Nó không dám báo công an đâu. Kệ nó khác đi tìm. Về hẵng hay nha. Nếu nó tìm được đến về đấy nó cứ tính sau. Còn nó không báo công an đâu. Còn bây giờ mình biết rằng là mẹ con mình đuổi, mẹ con nó đi rồi, kệ nó. Kệ cho nó đi tìm. Mình cứ bảo mình không biết. Kệ về nó mắng mình kệ nó. Có nghĩa mình không cho nó biết. Không cho nó biết là cái chuyện là mẹ con mình đuổi đi. Hiểu không? Bây giờ nó bảo là về không thấy con đâu. Thì bây giờ ở nhà đây là tao bảo không biết nó đi đâu thì họ bắt cóc ở đấy, nó đi tìm đi. Nhưng mà ý là mẹ con mình biết là được. Còn kể cả nó bảo nó đi báo công an đi thì mẹ nó đón đi chứ làm gì đâu, có phải là người ngoài đâu mà sợ. Thì Không chắc sao mẹ cả. con mình phải giấu kín cái chuyện này Mẹ để sẽ cho anh Vân biết rồi. Được, mẹ con mình sẽ giấu kín là kệ nó. Còn về nó mắng mẹ con mình kệ nó. Bao giờ nó tìm được tính sao bây giờ nó cứ đi tìm đi. Nó báo công an này, công an này đi tìm có phải là người ta bắt cóc đâu, mà là mẹ nó mang đi thôi, kệ nó. Mẹ con mình đã tự gọi là dự kín, không cho nó biết. Bây giờ nếu mẹ đã nói thế thì con yên tâm rồi mẹ. Mình cứ yên tâm như thế đi, không phải lo. Vì làm sao bây giờ mẹ con mình đã đuổi nó đi rồi, đuổi cả mẹ cả con. Mẹ cũng không thích đứa ấy rồi, đã bảo là con gái nó mẹ không thích rồi, cho nó đi. Về mà nói thì bảo là con vợ mà cả mày về mang con đi rồi ấy, thì nó lại bảo mẹ con mình thế nọ kia, cứ coi như kệ, coi như không biết. Nhưng mà mẹ ơi, nếu một tí là anh Vân hỏi đến cái con đấy thì mẹ con mình phải đồng lòng nói dối rằng là cái con đấy chắc là bị bắt cóc rồi nhá. Thì anh Vân mới không nghi ngờ rằng là mẹ con nó bị mẹ con mình đuổi ra khỏi cái nhà này rồi. Cứ bảo là nó đi chơi đâu rồi, chứ còn nói bắt cóc thì nó lại làm bung lên ý. Nó đi báo công an mẹ con mình còn khổ. Chỉ cần mẹ con mình đồng lòng ra nó đi chơi mà không thấy nó về thì anh ấy chắc cũng nghĩ rằng là chắc là cái bọn buôn người ấy nó bắt cóc nó mang đi buôn rồi thì mẹ con mình mới thoát cái tội là mẹ con mình đuổi nó ra khỏi nhà ấy. Không anh Vân biết thì khổ cho mẹ con mình lắm. Mình cứ nói rằng là nó đi đâu chơi, theo bọn nào đi chơi rồi. Bé nó hay đi lắm đấy. Còn bây giờ không nói là bắt cóc nó đi báo công an còn khổ mẹ con mình xem. Cho nên không nên nói là cái chuyện là đi bắt cóc, hiểu chưa? Chỉ nói rằng là nó lúc nó ở nhà đây là nó cũng hay đi theo bọn trẻ con đi, mà không biết đi mấy bọn trẻ con hàng xóm giờ đi đâu mất rồi, cứ là thế. Chứ đừng nói bắt cóc. Bây giờ mà bắt cóc à, nó đi báo công an, mẹ con mình còn khổ ấy. Tốt nhất đừng nói bắt cóc, cứ bảo nó đi chơi ở đâu rồi. Nó mới về nó chưa đi tìm đâu, nó đi tìm chỉ quanh quanh thế thôi, chứ nó đi với mẹ nó rồi thì làm sao mà tìm thấy được. Đến bao giờ nó đi tìm, nó bảo nó xác định là nó nghĩ rằng người ta bắt cóc thì nó đi tìm, kệ nó. Còn bây giờ mẹ con mình cứ bảo không biết và nó đi đâu mất rồi thì nó xong. Vậy thì cứ quyết định như vậy đi, một tí nữa anh Vân hỏi mẹ thì mẹ cứ trả lời như thế. Thằng Vân về đây tao hỏi tao khác bảo là nó ở nhà nó, tao đi làm nó khác đi chơi là mấy ngày nó mới về, nó đi theo bọn trẻ con đâu. Nó đến lúc ấy nó khác biết. Vâng. Con đấy nó ghê gớm lắm nên không phải vừa đâu, bé mà ghê lắm. Mà tao đã không thích rồi thì không thích cho nó ở nhà rồi. Con gái nó đã không thích rồi thì tao kệ nó đi đâu đi. Nó thương nó về nó đi tìm, kệ nó đi tìm cái gì, làm sao mà tìm thấy, nó đi với con mẹ nó rồi làm sao mà thấy được nữa. Vâng, thế thì mẹ con mình nhất trí như thế thôi mẹ. Mình còn nói nhiều nữa, con chỉ sợ một tí anh Vân nghe thấy thì anh Vân sẽ hỏi đầu đuôi con chuyện thì mẹ con mình không biết phải giải thích thế nào nữa. Thôi nói ít thôi, đừng nói nhiều. Nó mà nghe thấy là mẹ con mình chết. Một tí nữa nó hỏi thì mẹ con mình cứ nói như thế, đừng nói khác đi. Được chưa? Vâng, con biết rồi mẹ. Con đang ngủ rồi, mình đã dậy rồi. Hai mẹ con đang nói chuyện cái gì đấy? Con nói cái gì đâu. Mẹ em với em đang nói chuyện là sáng nay mẹ đi làm nương. Sau đó là mẹ ngủ trễ. Em mới bảo là sao mẹ không đi cẩn thận. Thế thôi. Nói chuyện gì đâu. Anh không hỏi thăm gì mẹ đâu. Tức là mẹ già rồi, phải hỏi thăm mẹ chứ. Thôi bây giờ mẹ ơi vợ ấy
Đừng có mà nói chuyện nhiều nữa. Từ lúc mà con về đến bây giờ ấy vẫn chưa thấy đứa con gái. Thì bây giờ mẹ và vợ ấy phải dành thời gian nhiều đi tìm con gái đi. Đừng có mà ở nhà nói chuyện như thế. Tao nói cho mày biết đây này. Bây giờ ấy, con mày ấy ở nhà nhá, suốt ngày đi chơi với bọn trẻ con thôi. Ngày nào nó chả đi, biết nó đi đằng nào. Mày bắt tao đi tìm cái gì mà tìm, mày muốn đi mà tìm. Tao đi làm suốt ngày ấy. Nó ở nhà nó cũng đi theo bọn trẻ con đi. Có khi không biết được về đâu, tao phải đi tìm. Lần này mày về mày đi tìm đi, tao không tìm đâu. Mệt hết cả người ra. Về nhà cái chỉ biết con, mẹ không hỏi thăm câu nào cả. Toàn đi con. Thì mẹ ở nhà thì mẹ trông con chứ. Chả nhớ là mấy bác con đi làm thì con còn đưa cả con gái đi theo con à? Hay nhỉ? Làm mẹ có con thì phải trông đưa con ở nhà chứ. Tao nói cho mày biết, tao xong trông thì trông nó bây giờ nó biết đi biết ăn rồi. Tao phải đi làm chứ. Đi làm thì phải có mắt nhìn con chứ mẹ. Bắt cái gì, tao đi làm gì có thời gian đâu mà nó đi chơi với hàng xóm biết được à? Mày muốn đi tìm thì khác tự đi tìm. Mày đi làm thì mày phải để con dâu của mẹ ấy trông con. Để con dâu, tao để Thế con dâu ở nhà thì làm cái gì? Con dâu nó cũng đi làm thì nó cứ mãi đi chơi, con thậm chí gọi nó không quay lại, nó cứ theo thôi. Lúc con về ấy, con dâu nó ở trong nhà kia kìa, nó mới nhìn con đâu. Con dâu của mẹ làm con dâu như thế có được không? Mẹ xem đi. Đấy, thế lúc chồng con về nó bảo nó con ở trong nhà, thế con ở nhà thế con ở nhà con trông nó kiểu gì, nó đi đâu mà con không biết à? Con có ở nhà đâu, con đi sang bên kia dọn cái đống mà mẹ bảo con dọn đi. Sau đó con bảo nó chơi ở ngoài này. Sau đó là con về là con thấy nó, tất cả anh Vân về, con thấy nó, anh Vân hỏi con biết nó đi đâu đâu mà con phải tìm về. Đấy, Với lại- mẹ hỏi con dâu đi. Với lại nó có phải con của con, Cứ để con ở nhà như thế này được à? phải con của con đâu mà bắt con phải suốt ngày theo nó chứ. Được rồi, mẹ Con không có biết việc rồi. phải làm chứ. Ở nhà ăn không rồi anh lại mắng là con về ở nhà ăn bán đấy thôi. Thì ở nhà thì phải trông con gái nữa chứ. Chả nhớ cứ đi ra ngoài kia là cứ làm việc ở ngoài kia thôi à? Không có mắt nhìn con à? Thì em ở nhà thì em cũng phải đi kiếm việc làm chứ. Anh cứ bảo em ngồi trong đứa con của anh suốt thì em lấy gì mà ăn chứ. Thế anh lại bảo em về lấy anh ăn bán, ngồi không. Thế thì em chẳng oan cho em lắm mà. Mày đấy, Mẹ phải làm chủ cho con cơ. Cái này con không chịu đâu, anh cứ bắt là con đen con của anh mang đi đâu. Thì mày đi làm thì mày phải đưa cả con đi cùng mày ra ngoài kia chứ. Thì nó có cùng em đi đâu, nó không chịu đâu mà. Chịu con vợ như thế rồi. Mẹ xem lại đi, con vợ của mẹ ấy. Như thế là được chưa? thì tao đã nói rồi. Con lý nó không chịu theo ai cả, nó chỉ thích chơi một mình thôi, xong nó thích ăn đúng thôi. Mày cứ làm mày về mày mắng vợ mày mắng mẹ à? Hả? Mắng cái gì? Vừa làm vừa trông con chả được à? Như trông nó quay mặt đằng này, nó chạy mẹ đằng kia rồi, biết đằng nào. Mọi lần nó cũng toàn thế thôi. Tao vẫn phải đi tìm về. Bây giờ mày về mày đi mà đi tìm. Bây giờ không nói nhiều nữa đâu. Bây giờ mẹ và con dâu của mẹ ấy, Bây giờ mày về mà đi tìm. Tao không thể nhanh lên đi tìm con gái đi nhá. Tao không tìm. Cứ ở đây mà nói chuyện sò cái đéo gì. Tao không thể tìm, kệ mày về mày mà đi tìm con này. Tao không tìm thế. Con đi làm xa mẹ còn bác con đi đưa cả đứa con gái đi cùng con à? Không tìm thấy thì để em để vài đứa cho anh là được cái gì. Anh làm gì mà mắng em với mẹ nhiều đến thế. Để cái gì? Đứa này em còn không trông được đây này. Thì đấy có phải con em đâu. Con em đẻ ra thì phải khác chứ. Con anh không phải con của em à? Con em để với là con của em à? Nhưng nó không phải em đẻ ra. Chưa từng thấy một con vợ như mày luôn đấy. Mẹ. Mẹ xem đi, con dâu con mẹ đi. Thôi không phải cãi nhau. Tao nói rồi. Bây giờ mày muốn đi tìm mày đi khác đi tìm đấy. Còn bây giờ tao đã nói rồi là để ở nhà. Nó hay đi chơi với hàng xóm ấy. Bây giờ mày cứ đi tìm đi. Mày đi xuống cái khu dưới này mà tìm xem nó hay chơi bọn trẻ con hàng xóm dưới này này. Tao chịu. À, tao biết mày như thế nào rồi. Mày nói những lời mà mày không thèm chăm sóc con của tao ấy. Mày có ý tưởng xấu cái gì mà hay là mày giấu con của tao đi. Nói ngay. Em không có. Em đã bảo với anh là em không có rồi mà. Không có sao lại bảo là không phải là con của mày. Nó không phải em đẻ nhưng mà em vẫn thương nó ấy chứ. Thế anh Thương cái gì? anh đi làm. Mất tiếp mấy ngày hôm nay rồi mà thương cái đéo gì. Em có mua
mua quần áo cho nó mặc này, mua đồ cho nó ăn này. Tao không ở nhà tao không biết. Nhưng mà cái việc mà tao giao con cho mày chăm sóc ấy, mày chăm sóc như thế à? Giờ mày lại dám nói những lời như thế cho tao nữa. Sao Nói anh nhanh không nhá. cho em như thế? Em đã ở nhà chăm sóc con của anh rồi, bây giờ anh còn chửi là em có ý đồ xấu với con của anh. Bây giờ không thấy rồi anh lại bảo là em giấu nó đi, thế là thế nào? Anh không phải vu oan cho em như thế đâu. Có phải em giấu con của anh đi đâu, em ở nhà em vẫn trông nó chứ. Sao anh lại nghĩ em như thế? Mẹ ơi, con không chịu đâu, anh vẫn nghĩ con xấu lắm đấy. Con không chịu đâu. Xấu cái gì? Im, hai đứa này im cho tao. Bây giờ tốt nhất chúng mày muốn đi tìm ấy, thằng này muốn tìm con này, hai đứa rủ nhau đi tìm con đây. Hai đứa khác đi tìm đi. Con không đi đâu. Anh Vân cứ bảo là con giấu con của anh Vân đi. Đi tìm con, hai đứa chúng mày khác đi tìm đi. Đi cái gì? Ở ngoài kia con trả tiền hết rồi mày. Đấy, lúc nãy nó bảo ấy, con dâu của mày ấy, không phải con của nó đẻ nên con dâu của mày mới không chăm sóc đấy. Tao nói cho mày biết này, nó vẫn chăm sóc con mày nha, chứ không phải nó không chăm nha. Nó mua quả về cho ăn này, mua bánh kẹo cho ăn này, chứ không phải là không cho chăm đâu. Mà mày bảo là nó không chăm, nó nói thì nói thế thôi, chứ không phải là nó ác như thế đâu nhá. Nó cứ tử tế, nó chăm con mày đàng hoàng, mua bánh mua kẹo về cho ăn, chứ không phải là bảo là nó không chăm sóc. Bây giờ mày cứ chửi nó, con mày thì mải chơi đi chơi, động một tí nó đi mất. Bây giờ mày cứ nói nó là thế này thế kia, không chăm sóc. Mày đi làm mày làm sao biết được, nó ở nhà nó cũng trông nom con mày, bỏ xừ đi. Chẳng qua con mày nó mải chơi, nó bỏ đi chơi với bọn nào đấy, trẻ con mấy đứa đàn đúm với nhau ấy. Mày cứ về nhà cái không nhòm ngó gì đến mẹ cả, không hỏi han gì, chỉ có hỏi đến con thôi. Mai mày mang đi làm, mang mẹ con mày đi, tao không cho ở nhà nữa nhá. Rồi mẹ với không cãi nhau nữa, xong đi tìm con đi. Nếu không tìm được ấy, thì sẽ đi báo công an. Anh đừng bảo, anh đi báo công an đấy. Kệ, nó không nghi ngờ gì một con mình đâu, không phải sợ. Kệ nó, bây giờ tốt nhất là cũng cứ đứng dậy đi tìm cho nó hài lòng, hiểu chưa? Bây giờ cứ đứng dậy đi tìm. Còn nó biết mẹ con mình đuổi là nó đi theo con mẹ nó chứ có phải rằng là mình đuổi nó đi đâu đâu. Thôi bây giờ hai đứa hai vợ chồng mày rủ nhau đi tìm đi, nó hay đi xuống cái chỗ kia cả. Đi đây, không nói nhiều. Đấy đi đi, không có thời gian đâu. con đi, mẹ tao đau hết cả lưng rồi. Con yên tâm đi, không phải lo nhá. Bây giờ mà nó có đi tìm nữa, vợ nó mang đi không thấy đâu, con không sợ đâu, vì mình có làm gì nên tội nhân tình đâu. Chẳng qua mình giấu nó, không muốn cho con vợ nó biết con vợ nó về đây, hiểu chưa? Nó biết con vợ về đây lưu luyến, nó lại bỏ con thì đáng nào, đúng không? Đi đi, dậy cứ đi tìm mà con biết ở đi. Nhanh ấy, chơi lên xe nào mày ấy. Anh cứ bình tĩnh đi rồi tìm thấy mà. Bình tĩnh cái gì nữa? Hôm nay mà không tìm thấy con á, mày khác biết rồi đấy. Làm gì mà căng đi, cứ như người ta cố tình ấy. Chờ em nữa à? Con ạ, thử bộ này xem có vừa với con không nhé. Đây con, thử xem nào. Ui, có vừa không? Hình như là nó hơi bé một tí nhỉ. Này. Đây, xem nào, bỏ tay xuống đi. Tay xuống. Đấy, thử xem nhé. Đẹp đấy con nhỉ. Nhỉ. Mua bộ này nhá. Xem nào có bộ khác nữa không.
Nhưng mà cái quần chị sẽ không đủ con bặt đâu con ạ. Đây, thử này. Chắc vẫn đủ nhỉ. Mẹ mua bộ này cho con nhé. Hơi bé con ạ. Xem nào. Chị ơi. Một cái áo nữa một bộ. Bao nhiêu tiền đấy? Chị xem. Của em 120. 120. Vâng. Cái cầm nha. Để em gửi tiền. Đây chị gửi là tiền thừa đi. Vâng. Rồi hai mẹ con đi nhá. Đi. Em bé nha. Đây, cân tay này. Mẹ ơi, bây giờ hai chúng con đi đâu rồi? Hả? Bây giờ hai chúng con đi đâu rồi? Bây giờ hai mẹ con mình đi đâu á? Bây giờ thì mẹ sẽ đưa con cùng mẹ đi xem ông ngoại nữa. Bà ngoại ở nhà không nhá? Bây giờ hai mẹ con mình phải đi cùng bà ngoại với ông ngoại ở thôi con ạ. Bà. Ôi trời ơi, lo cái gì? Con nó vợ nó mang đi chứ không phải mình bán đi đâu, mình sợ công an. Đi báo thì báo thôi, còn đi tìm hay không, vợ nó mang đi rồi. Con vợ cả nó mang đi rồi. Con vợ cả tao đã không thích rồi, chả cho cả mẹ cả con đi, kệ chúng nó. Còn lâu tao mới bảo là con mẹ nó mang đi, nó đi tìm trước sau con kia nó cũng đi tìm về thôi. Còn tao kệ, chứ đi đâu đi. Đi tìm thì có mà tìm, nếu tìm thấy được là càng tốt, mà không tìm thấy ấy thì nó đi báo công an, chỉ là mẹ nó thôi, mẹ con đấy thôi mang đi chứ tao có bán đâu. Tao sợ, báo công an thì báo, tao chả sợ. Nhanh đi nào mày à. Từ rồi. Con ơi, khổ cho con quá. Con đi đâu rồi? Con gái ơi. Con gái ơi, nhanh đi nào mày ơi. Mẹ, chân như con lợn nhỉ. Con gái ơi, con gái ơi, con gái à. Cứ đi tìm đi xem có tìm thấy không. Con gái ơi, con gái ơi, con gái của ba đi đâu rồi? Con biết là ba đang tìm con không ạ?
Sao mày không tìm, mày cứ đứng đấy làm cái đéo gì nhỉ? Em mệt mà anh ơi. Mày cái đéo gì rồi nó không thấy con, nó còn mày nè. Đi nhanh. Đúng là mày thật rồi. Con ơi. Bà ơi. Cái gì hả cháu? Cho cháu hỏi là bà ở đây bà có thấy một đứa con gái cao tên này đi qua ở đây không bà? Mà làm đây bà không thấy đâu cháu ạ. Không thấy à bà? Vậy cháu cảm ơn bà nhé. Vâng. Thấy đi anh. Nóng Đi. lắm à? Chịu mày luôn, ở nhà trông con trông kiểu này. Con ơi. Con gái ơi. Đi nhanh nào. Đấy, tao chịu mày. Con gái ơi. Giờ biết đi tìm con gái ở đâu. Con gái ơi. Khổ cho con gái của ba quá. Nhanh cái chân của mày đi. Biết rồi. Cứ Cái đi. tuổi mày nhà không trông con đấy. Cứ đi rồi người Đi ta tìm chết con mà sao? đi như thế nữa à? Phải Em lo vừa cho gần con cùng gái à? anh đi tìm bây giờ. Con gái ơi. Nhanh xem nào. Biết rồi. Con gái ạ, bây giờ cũng đến nhà của bà ngoại và ông ngoại rồi. Thôi hai mẹ con mình vào trong nhé. Sao mà nhà lại nắp hết như thế này? Và ở trong đó hình như là không có người ở rồi. Lúc trước mình đi bố mẹ vẫn ở mà. Bố mẹ ơi! Bố mẹ ơi! Con về rồi ạ! Bố mẹ ơi! Bố mẹ! Con về rồi ạ! Tại sao giường lại nắp hết như thế này? Và bố mẹ đi đâu rồi? Chắc bố mẹ không ở căn nhà này nữa. Bây giờ căn nhà của bố mẹ cũng nắp hết như thế này rồi con ạ. Và bây giờ mẹ cũng không biết bà ngoại với ông ngoại đi sống ở đâu nữa. Hình như là bố mẹ cũng di chuyển đi lâu rồi. Xung quanh căn nhà này cũng mọc cọ rất là dày rồi. Và bây giờ mình không biết đi ở đâu tìm bố mẹ nữa. Con gái ạ, hình như là bà ngoại với ông ngoại không ở căn nhà này nữa. Hay là hai mẹ con mình đi hỏi người dân ở xung quanh là xem có biết bà ngoại với ông ngoại chuyển đi đâu nhé. Rồi hai mẹ con mình đi con ạ. Hình như là từ lúc bố mẹ di chuyển đi và cũng không có ai ở căn nhà này rồi. Và người dân
cũng vơi vắng ở đây nữa. Cho mình phải đi hỏi người dân mà ở xung quanh là xem họ có biết bố mẹ mình chuyển đi ở đâu. Đi con gái ạ. Đi nhanh con. Chú ơi, hôm nay chú ở nhà thôi à? Hôm nay chú Chú cho cháu hỏi tí. có cái việc gì cháu có gì cháu cứ hỏi. Chú ơi, cho cháu hỏi hai vợ chồng mà ở cái nhà dưới này chuyện đi đâu rồi chú? Hai vợ chồng này nó cũng chuyển đi lâu rồi. Thế à chú? Thế là cháu có cái việc gì lại hỏi đến gia đình này ạ? Bởi vì là cháu là con gái của hai vợ chồng ở dưới này ạ chú ạ. Vâng. Thế chú có biết hai vợ chồng dưới này chuyển đi ở đâu không chú? Không, chú cũng không biết là nó chuyển đi thôi. Không thấy một là chuyển đi, còn chú không biết là nó đang ở chỗ nào. Thế chú có biết là mảnh đất và căn nhà ở dưới này bố mẹ bán chưa? Cái mảnh đất là bán rồi. Bán cho ai chú? Chú mua rồi. Chú mua rồi à? Đấy. Thế chú có thể bán lại cho cháu không thưa chú? Không, đấy chú mua rồi, chú không bán nữa. Thế à? Thế cháu cảm ơn chú nhé. Hai mẹ con cháu đi ạ. Hai mẹ con về nhá. Vâng ạ. Con gái ạ, bây giờ hai mẹ con mình cũng không gạt được bà ngoại với ông ngoại. Và bây giờ mẹ cũng không biết bà ngoại với ông ngoại chuyện đi ở đâu nữa. Hai con gái ạ, hai mẹ con mình đi. Bây giờ bà ngoại với ông ngoại cũng không ở cái nhà này rồi. Hai mẹ con mình đi thôi con ạ. Bây giờ hai mẹ con mình đi đâu ấy? Mẹ cũng không biết nữa con ạ. Vì hình như là ở trên này cũng có một căn nhà bảo hoang con ạ. Và cũng không có ai ở hay sao đấy con ạ. Hay là hai mẹ con mình đi sân nhé. Hình như là không có ai ở sao con ạ. Hay là hai mẹ con mình đi sân nhé. Đi. Hình như là con đường nó dẫn quá con ạ. Đây, con trào lên ở cái ba lô của mẹ sẽ cõng con đây. Đây, trào lên đi con. Được chưa? Cẩn thận nhé. Đấy.
Xuống đi con. Xuống. Hay bạn. Xuống được chưa? Hay con ạ. Bây giờ thì trời cũng sắp tối rồi. Và bây giờ hai mẹ con mình cũng đến đây. Và bây giờ mẹ cũng không biết chủ lán này là ai nữa. Hay là hai mẹ con mình tạm nghỉ ngơi ở đây một thời gian nhé. Xong là nếu là lúc nào ông chủ đất này đến thì mẹ sẽ xin ông chủ đất. Sau đó ông chủ đất có cho mẹ con mình ở lại đây nhé. Hay, vào trong đi con. Mẹ ơi, bây giờ hai mẹ con mày ở trong nhà này hả? Ừ, đúng rồi con gái ạ. Con ngoan nhá. Mẹ có nhặt xong rồi mẹ con mình đi dọn ngoài nhé. Đây cũng có một bộ bàn và cơm nữa con ạ. Chúng lên này. Sao lại có cái nhìn thế này? Tức là tôi qua bên tay gọi cho đấy xong. Bé Thương ạ, bây giờ hai mẹ con mình ở tạm canh nhà này một thời gian nữa nhá. Nếu sau này mẹ đi tìm được một ngôi nhà khác thì hai mẹ con mình mới dọn đi nhá. Con gái của mẹ ngoan nhé con. Đây, bây giờ con ngồi đây nhá. Mẹ phải đi ra ngoài đi dọn dẹp ở ngoài đó. Có muối nhiều lắm con ạ. Đây. Rớt xuống. Đấy. Con ở đây nhá. Chỗ này giống như chỗ dùng nước hay sao? Hay là mình dọn đây đó?
Ở đây cũng có một vạch nước, nhưng mà mình không biết ông chủ lặn đâu về, hay là mình đi theo cái vạch nước ra.